tôi tên là Ác Quỷ, hôm nay là ngày đầu tiên tôi đi học. Thế nhưng tất cả chúng tôi đều nhận được một tin nhắn. Phong tỏa trường 7 ngày, xin hãy tuân thủ 25 quy tắc sau. Đợi sau 7 ngày trường học hết phong tỏa mới được rời đi. Những học sinh rời trường trước thời hạn sẽ phải tự gánh chịu hậu quả. Trong giờ toán, tôi đột nhiên nhận được một tin nhắn. 1. Không trả lời bất kỳ câu hỏi nào của giáo viên. 2. Nếu giáo viên kéo dài thời gian dạy học, vui lòng bỏ qua và không ở lại lớp sau giờ học. 3. Không được trốn học, giữ im lặng trong lớp học. 4. Thư viện là nơi tuyệt đối an toàn. Mỗi lần chỉ được ở lại tối đa 2 tiếng. Trong thư viện phải giữ im lặng, nếu không sẽ bị quản lý trừng phạt. 5. Ký túc xá là nơi tuyệt đối an toàn, nhưng chỉ an toàn trong khoảng từ 8 giờ tối đến 8 giờ sáng hôm sau. 6. Phòng tự học là nơi an toàn, mỗi lần chỉ được ở lại tối đa 1 tiếng. Các bạn học có thể giao lưu với nhau, nhưng các bạn học trong phòng tự học chưa chắc đã bình thường. 7. Nếu người bên trong không chủ động mở cửa, thì người bên ngoài không ai vào được ký túc xá. 8. Sau 11 giờ đêm có người đi kiểm tra phòng, đừng mở cửa cho người đó. 9. Buổi tối đi ngủ đừng chủ động tắt đèn, đèn sẽ tự tắt. 10. Nếu nhìn thấy người đội mũ cao màu đỏ ở hành lang ký túc xá, hãy lập tức cầu cứu quản lý ký túc xá. Trong thời gian này không được quay đầu lại. 11. Trong ký túc xá có vấn đề thì tìm quản lý ký túc xá, ngoài ký túc xá có vấn đề thì tìm giáo viên chủ nhiệm. 12. Đừng đến phòng hiệu trưởng. 13. Đừng ăn bánh bao thịt ở nhà ăn. 14. Tránh xa những con mèo trong khuôn viên trường, tuyệt đối không được cho mèo ăn, bởi vì bạn không thể chọn lấy thứ gì của mình để cho nó. 15. Trong trường không có chó, tránh xa những người nhìn thấy chó. 16. Cảnh giác với hội học sinh, trong hội học sinh không có người. 17. Sau 12 giờ đêm không được ra khỏi ký túc xá, phải đợi đến khi trời sáng mới được. 18. Trong ký túc xá bỏ hoang, đừng ăn đồ trong đó, cũng đừng nói chuyện với người trong đó. 19. Đừng nói chuyện với người trong phòng vệ sinh của trường. 20. Trước khi ngủ, đảm bảo rằng bạn cùng phòng đều là người bình thường. Nếu phát hiện bất thường, hãy nói một câu chó ở bên ngoài, rồi nhốt người đó ở ngoài cửa. 21. Cố gắng đảm bảo an toàn cho bạn cùng phòng của bạn. Một mình đơn thương độc mã không dễ sống sót. 22. Bất kể khi nào, đừng ăn quá nhiều, đừng quá tham lam. 23. Đừng dễ dàng tin tưởng người khác. 24. Kiên trì trong 7 ngày. 7 ngày sau trường học sẽ hết phong tỏa, lên xe buýt số 17 để rời khỏi đây. 25. Trước khi trường học hết phong tỏa, tuyệt đối không được rời khỏi trường. Má ơi, nhiều thế. Tôi ngẩng đầu nhìn xung quanh. Các bạn học trong lớp nhìn nhau, chắc hẳn ai cũng đã nhận được tin nhắn này. Tôi vừa định nói chuyện với bạn cùng phòng của tôi là Đào Nhiên, đột nhiên nhớ ra phải giữ im lặng trong lớp học. Tôi ngậm miệng lại. MUI chắc gửi tin nhắn trong nhóm ký túc xá. Tớ hỏi cái, các cậu có nhận được tin nhắn không? Đào Nhiên: Trò đùa thôi, tớ không tin đâu. Thái Tiểu Khôn: Trò đùa thì sao lại gửi cho cả lớp chứ? Chị Nhiên, chị không tin à? Vậy chị đứng lên hét một tiếng xem có bay màu không? Đào Nhiên: 9 cút. Lý Cường: Mặc dù rất không khoa học, nhưng trên thế giới này vốn dĩ có rất nhiều chuyện không thể giải thích bằng khoa học. Chúng ta vẫn không nên hành động thiếu suy nghĩ. Hoàng Giang: Trần Phó Nghiệt. Trong lớp học tạm thời không có ai phát ra tiếng động, đột nhiên có một tràng cười vang lên. Tiếng cười phát ra từ phía trước tôi ngẩng đầu lên nhìn. Trời à, anh chàng đó đang lướt video đến mức quên cả trời đất, chắc là chưa nhìn thấy tin nhắn. Tiếng cười đặc biệt chói tai trong lớp học yên tĩnh. Giáo viên lập tức ngừng giảng bài, cười lạnh, như vọng về từ cõi nào xa xăm. Khóe miệng giáo viên nhếch lên một đường cong đáng sợ. Trong lớp không ai dám lên tiếng. Không tôn trọng giáo viên sẽ phải trả giá. Giáo viên Toán nói xong, chàng trai đang lướt video không động đậy nữa, ánh mắt cậu ta đờ đẫn, từ từ ngẩng đầu, sau đó cơ thể dần dần bay lên, cuối cùng bị treo lơ lửng giữa không trung trong lớp học. Tí tách, trên người chàng trai từ từ nhỏ xuống chất lỏng màu đỏ không rõ. Tôi sợ đến mức hít một hơi lạnh. Một vài nữ sinh nhát gan đã hét lên, kết cục đương nhiên cũng giống như vậy. Trong lớp lại trở nên yên lặng như tờ. Giáo viên tiếp tục giảng bài, nhưng nhóm chat ký túc xá của chúng tôi lại sôi sùng sục. Đào Nhiên: Tình hình gì vậy? Tin nhắn là thật à? Thái Tiểu Khôn: Tớ quyết định rồi, tan học tớ sẽ đến thư viện. Không ngờ lần đầu tiên trong đời tớ đến thư viện lại là trong tình huống này. Lý Cường: Vậy tớ đến phòng tự học xem tình hình, biết đâu lại có được tin tức mới. Lý Cường, cậu đúng là anh hùng. Mấy mạng chó trong ký túc xá của chúng ta đều nhờ vào cậu cả. Lý Cường: Ấy, ác quỷ, đừng nói bừa từ chó. Diệp Phàm: Ác quỷ, không lẽ cậu có thể nhìn thấy chó sao? Cút đi, làm tớ nổi cả da gà. Tớ vẫn luôn ở bên cạnh chị Nhiên, cậu đừng vu khống tớ. Hoàng Giang: Tớ làm chứng. Reng, trung tan học vang lên. Giáo viên Toán dường như không nghe thấy tiếng chuông, thậm chí còn gọi học sinh trả lời câu hỏi. Đừng trả lời bất kỳ câu hỏi nào của giáo viên. Nếu giáo viên dạy lố giờ, hãy mặc kệ. Sau khi tan học không được ở lại trong lớp. Mấy người chúng tôi cầm đồ đạc chạy ra ngoài. Bắt đầu từ bây giờ, hôm nay được coi là ngày đầu tiên, Thái Tiểu Khôn và Hoàng Giang đã đến thư viện. Diệp Phàm và Đào Nhiên, những người vốn định trốn học cùng nhau, đành phải cứng rắn tiếp tục đi học. Còn tôi quyết định cùng Lý Cường đến phòng tự học để dò la tin tức. Các bạn học trong phòng tự học chưa chắc đã bình thường. Trước khi vào phòng tự học, Lý Cường đã nhắc nhở tôi một câu. Phòng tự học rất náo nhiệt, mọi người xôn xao bàn tán, thậm chí có người còn mang cả hạt dưa, bim bim giống như đang tổ chức tiệc liên hoan vậy. Tất cả mọi người ở đây, bao gồm cả tôi, đều chưa nhận ra mức độ nghiêm trọng của sự việc. Chỉ là 7 ngày thôi mà, tuân thủ quy định thì sẽ không xảy ra chuyện gì. Một cô gái đeo kính lên tiếng nói. Không đơn giản như vậy đâu. Cô gái tóc dài ngồi ở kế bên, trông có vẻ rất giỏi tiếng Anh, lên tiếng. Lý Cường cũng tham gia thảo luận.
Bây giờ chúng ta đã biết có 3 mối đe dọa. Giáo viên, người đi kiểm tra phòng và hội học sinh. Rõ ràng là vẫn còn những mối đe dọa chưa được biết đến. Một chàng trai mặc áo nâu đưa ra ý kiến. Sau đó bọn họ tự giới thiệu về bản thân. Cô gái đeo kính tên là Lý Tưởng. Cô gái tóc dài tên là Ôn Ngọc. Chàng trai mặc áo nâu là Trần Phong. Vấn đề bây giờ là thư viện, phòng tự học và ký túc xá là nơi an toàn. Tại sao chúng ta phải trốn đến thư viện, phòng tự học và ký túc xá? Chúng ta đang trốn tránh điều gì? Lý Cường của không hổ là Lý Cường, nói chúng tim đen. Lý Tưởng hít một hơi thật sâu rồi nói, tôi nhớ ra rồi. Lý Tưởng, cậu nhớ ra chuyện gì? Người bạn học đã hiểu. Lúc nãy trên đường tôi nhìn thấy bạn học của mình, nhưng cậu ấy rõ ràng đã hiểu trong lớp học rồi. Lý Cường lập tức hỏi dồn. Vậy cậu ấy có tấn công người khác không? Lý Tưởng lắc đầu. Chúng tôi rơi vào im lặng. Người đã chót lại xuất hiện một cách nguyên vẹn. Mục đích rốt cuộc là gì? Lúc này, một bạn học mới bước vào phòng tự học. Khi tôi nhìn thấy khuôn mặt của cậu ta, toàn thân tôi như đóng băng. Là chàng trai lướt video ngồi trước mặt tôi trong tiết học trước. Tại sao cậu ta lại ở đây? Tôi thấy cậu ta ngồi vào một chỗ trống ở hàng đầu, như chưa từng có chuyện gì xảy ra, còn nói cười với các bạn học bên cạnh. Tôi nhìn Lý Cường. Lý Cường nhíu mày, rõ ràng cũng đã chú ý đến người đó. Các bạn học trong phòng tự học chưa chắc đã bình thường. Trong đầu tôi lại vang lên câu nói này. Lòng tôi mơ hồ nảy ra một suy đoán. Người chết sẽ không gây nguy hiểm cho người sống, nhưng sự tồn tại của họ cũng tuyệt đối không phải là vô nghĩa. Vậy, mục đích họ xuất hiện bên cạnh chúng ta là gì? Tớ có một kết luận chưa chắc chắn. Trần Phong nói. Người chết sẽ không giết người trực tiếp, nhưng có thể sẽ thông qua một phương thức nào đó giết người gián tiếp. Nghe Trần Phong nói, tôi nổi hết cả da gà. Người chết thích giết người gián tiếp. Bây giờ là ngày đầu tiên, trong phòng tự học, người bình thường vẫn chiếm đa số. Càng về sau, có lẽ ý nghĩa của việc giao tiếp trong phòng tự học sẽ càng giảm đi. Đến cuối cùng, tôi nghĩ, hầu hết lời nói của mọi người ở đây đều sẽ không thể tin được. Ôn Ngọc đề nghị, hay là chúng ta đặt ra vài câu hỏi của riêng mình. Lần sau gặp mặt sẽ hỏi nhau một lượt. Nếu ai không nói ra được thì người đó chính là nội gián. Vậy thì sẽ ngừng giao tiếp, được không? Tôi hỏi ngược lại, cậu có thể đảm bảo rằng người chết rồi thì trí nhớ cũng mất đi không? Cậu đi dò la tên đó đi. Lý Cường liếc mắt ra hiệu cho tôi. Rõ ràng tên đó chính là chàng trai lướt video trước mặt tôi trong tiết học trước. Bảo tôi đi dò la người chết á? Tôi không đi đâu, tôi sợ. Không sao đâu, đây là phòng tự học mà. Cũng đúng, phòng tự học là nơi an toàn. Tôi lấy hết can đảm đi đến trước mặt chàng trai đó. Bạn học ơi, hỏi bạn một chuyện được không? Chuyện gì, cậu cứ hỏi đi. Tên đó trông không có vẻ gì bất thường cả. Tôi yên tâm hơn nhiều, rồi hỏi tiếp, tiết học trước cậu học môn gì thế? Vật lý đại cương. Được rồi, cảm ơn. Không có gì, lần sau lại đến nhé. Thôi đi, tôi chẳng muốn gặp lại cậu nữa đâu. Tôi trở về chỗ ngồi, kể lại tình hình cho Lý Cường nghe. Bây giờ họ có thể tạm thời xác định được trí nhớ của người chết bị rối loạn. Thế là Ôn Ngọc ra cho chúng tôi 3 câu hỏi. Thứ nhất, món Âu Đơn ở nhà ăn số 3 của trường ngon lắm. Các cậu thích ăn gì trong đó? Câu trả lời của tôi phải là củ cải trắng. Câu trả lời của Lý Cường phải là câu cơ. Câu trả lời của Ôn Ngọc phải là hoa hồng. Câu trả lời của Trần Phong phải là bóng rổ. Câu trả lời của Lý Tưởng phải là nhà ăn số 3 không có Âu Đơn. Thứ hai, gần đây các cậu đã xem phim gì? Câu trả lời của tôi phải là tapping.com. Câu trả lời của Lý Cường phải là trình là gì mà là trình ai chấm. Câu trả lời của Ôn Ngọc phải là thư quyển nhất mộng. Câu trả lời của Trần Phong phải là mà không biết đâu. Câu trả lời của Lý Tưởng phải là thôi đi, giả bộ thanh cao làm gì. Thứ ba, buổi tối các cậu thường ngủ lúc mấy giờ? Câu trả lời của tôi phải là cả đêm không ngủ được. Câu trả lời của Lý Cường phải là tắt đèn là ngủ. Câu trả lời của Ôn Ngọc phải là gần đây tôi đang dưỡng sinh. Câu trả lời của Trần Phong phải là người cũng cần ngủ à. Câu trả lời của Lý Tưởng phải là 11 giờ rưỡi tối. Liếc nhìn thời gian, đã gần 1 tiếng đồng hồ rồi. Mọi người trong phòng tự học cũng đã lục đục, lần lượt rời đi. Nơi này không nên ở lâu, các vị bảo trọng. Tôi và Lý Cường rời khỏi phòng tự học. Hôm nay là ngày đầu tiên tôi và Tô Văn đi dạo trong khuôn viên trường. Cảm giác không khác gì mọi khi. Đại đa số sinh viên vẫn bình thường. Bây giờ mới 6 giờ 15 phút tối, vẫn chưa thể về ký túc xá. Hiếm khi chưa đến kỳ thi cuối kỳ mà thư viện đã chật kín người. Nhưng tình trạng này sẽ không kéo dài lâu. Lúc này điện thoại của tôi và Tô Văn đồng thời nhận được một tin nhắn. Khi những người bất thường chiếm đại đa số, thư viện sẽ bớt áp lực hơn. Chức năng ẩn của thư viện, đo lường tỷ lệ người sống và người chết. Thư viện chật kín người, chúc mừng bạn, môi trường xung quanh bạn vẫn tương đối bình thường. Bạn chỉ cần tuân thủ các quy tắc là có thể sống sót. Thư viện có chỗ trống, những người chỉ biết tuân thủ quy tắc đã bị loại. Số chỗ trống trong thư viện chiếm 50%. Trung bình cứ 2 người bạn gặp thì có một người có vấn đề. Số chỗ trống trong thư viện chiếm hơn 50%, bạn đã bị bao vây. Nếu sự sinh tồn đủ tàn khốc, những người sống sót được hầu hết đều có tài năng đặc biệt. Tôi thầm tự hỏi lòng mình có thể sống sót không? Tôi nghĩ chúng ta muốn sống sót, chỉ tuân thủ quy tắc thôi là chưa đủ. Tuân thủ quy tắc là việc mà máy móc làm giỏi nhất. Tôi nghĩ phải đợi đến cuối cùng, với tiền đề không phá vỡ quy tắc, chúng ta còn phải linh hoạt, phải biết biến đổi. Đi được một lúc, Tô Văn đột nhiên nói với tôi một câu như vậy. Chúng ta nên linh hoạt như thế nào? Biến đổi ra sao? Tôi không biết. Nhưng sinh tồn không hề dễ dàng, chúng ta phải liều mạng mới có cơ hội sống sót. Tôi có linh cảm, trong khi không phá vỡ các quy tắc, chúng ta còn phải tự mình tạo ra những thứ mới. Tiếp theo tôi tóm tắt lại lời của Tô Văn. Với tiền đề không phá vỡ các quy tắc,
Hãy thiết lập những quy tắc mới có thể giúp bạn sống sót. Tôi thật sự đã tích đức từ kiếp trước, mới gặp được một người bạn như Tô Văn. Ở bên cạnh người thông minh như vậy, cảm giác như mình cũng thông minh theo. Tớ có ngỏm cũng muốn được chôn cùng cậu. Tô Văn, tớ quyết định rồi. Tôi nhìn Tô Văn với vẻ mặt nghiêm túc, nói, sau vài nghìn năm khảo cổ, cậu sẽ được đặt cùng tớ trong một cái lồng kính để trưng bày. Cậu đừng ảo tưởng chứ, tớ chỉ cho phép trai đẹp được chôn cùng thôi. Trời, tôi còn chưa chê cậu đã chê tôi rồi. Không biết từ lúc nào đã đi cùng Tô Văn đến nhà ăn. Ăn cơm xong chắc là có thể về ký túc xá rồi. Nhà ăn sáng như ban ngày, khác với mọi khi là mỗi quầy ăn đều có bán bánh bao nhân thịt. Đừng ăn bánh bao nhân thịt của nhà ăn. Quy tắc không cho chúng ta ăn bánh bao nhân thịt, nhưng bánh bao nhân thịt vẫn được bán một cách công khai như vậy. Rốt cuộc ai cần bánh bao nhân thịt? Ai sẽ mua bánh bao nhân thịt? Hãy chú ý đến những người mua bánh bao nhân thịt. Tô Văn và tôi nghĩ giống nhau, quả là người nhạy bén. Đào Nhiên và Hàn Duyệt bưng khay cơm, ngồi xuống đối diện chúng tôi. Hôm nay tôi và Hàn Duyệt đi học, đã nhìn thấy một thứ kinh khủng, thật là bất hạnh ba đời, làm đôi mắt long lanh của tôi sợ hãi. Đào Nhiên vừa ngồi xuống đã vội vàng nói. Lúc này Lý Hân và Hoàng Tinh Du không biết từ đâu đi tới. Lý Hân đặt lon câu xuống bàn rồi ngồi xuống, hai tay đan vào nhau đặt trước ngực, nói với Đào Nhiên một cách rõ ràng. Mời bạn bắt đầu câu chuyện của mình. Ngay lập tức, tất cả mọi người trong ký túc xá của chúng tôi đã có mặt đầy đủ. Chúng tôi đã thấy người của hội sinh viên trong lớp học. Hàn Duyệt dừng lại một chút. Tiếp theo để chị Nhiên kể đi. Em thấy chị ấy rất tích cực. Vào một buổi chiều mưa rầm rề đó, tôi và Hàn Duyệt lo lắng bước vào lớp học. Thầy giáo đứng trên bục giảng bất động như một bức tượng, nhìn xuống các sinh viên với nụ cười bí ẩn hơn cả Mona Lisa. Tâm trạng của tôi lúc đó giống như Lucy 16 bị đưa lên máy chém. Lý Hân mất kiên nhẫn, nói với Đào Nhiên một cách bực bội. Cậu lề mề quá, để Hàn Duyệt kể đi. Đừng mà, tôi sẽ kể thật nghiêm túc. Đào Nhiên tất nhiên không muốn, nhưng cơ hội cho Hàn Duyệt. Trong giờ học có một sinh viên, điện thoại bỗng reo lên, người đó liền nghe máy. Thầy giáo nói sẽ phạt cậu ta liền rớt thầy giáo. Đào Nhiên kể quá nhanh, khiến tôi không kịp phản ứng. Tôi hỏi, hết rồi à? Cậu có thể kể chi tiết hơn được không? Nói nhanh như vậy, vợ đi đầu thai à? Lý Hân lại một lần nữa bày tỏ sự bất mãn của mình. Tôi kể chi tiết thì cậu bảo tôi lề mề. Cậu thật là một người phụ nữ hay thay đổi. Đào Nhiên cuối cùng lại nói thêm vài câu. Theo lời kể của Đào Nhiên, hành vi của sinh viên đó vô cùng ngông cuồng, thái độ kiêu ngạo. Tất nhiên, 89 phần là do Đào Nhiên thêm mắm dặm muối, bởi vì những người ngông cuồng kiêu ngạo sẽ không khiến người ta sợ hãi từ tận đáy lòng. Vì vậy, lời của Hàn Duyệt đáng tin hơn. Lúc đó, ánh mắt của sinh viên đó trống rỗng, biểu cảm cứng đờ, chậm rãi đứng dậy như một cỗ máy han rỉ. Sinh viên đó như khí thể xuyên qua bàn học và các sinh viên khác, lơ lửng đến trước mặt thầy giáo, lấy ra một chiếc hộp hình vuông. Chiếc hộp không lớn, mỗi mặt chỉ to bằng khoảng 2 chiếc điện thoại. Sinh viên đó lại nhấc thầy giáo lên, nhét thầy giáo vào trong hộp, nhét hết vào trong. Các sinh viên bên dưới chỉ biết trơ mắt nhìn một người bị ép đến biến dạng, vặn vẹo, để lại một vũng chất lỏng màu đỏ trên sàn. Xong xuôi, sinh viên đó bước ra khỏi lớp với vẻ mặt vô cảm. Đào Nhiên và Hàn Duyệt sợ hãi ôm nhau run rẩy. Bởi vì vẫn chưa đến giờ tan học, nên những người ngồi trong lớp chỉ có thể chịu đựng nỗi sợ hãi. Sao cậu biết người đó là người của hội sinh viên? Tôi hỏi Hàn Duyệt. Trên mỗi mặt của chiếc hộp đều có ghi 3 chữ hội sinh viên. Tô Văn hỏi tiếp. Nhưng người của hội sinh viên có vẻ khác với cả người bình thường và người chớt nhỉ? Đi trên đường có nhận ra được không? Có thể nhận ra được. Hàn Duyệt gật đầu. Tô Văn đưa ra kết luận. Hội sinh viên có lẽ không giỏi ngụy trang, nhưng họ cực kỳ nguy hiểm. Tôi nhớ lại thông tin trong tin nhắn. Trong hội sinh viên không có người. Người của hội sinh viên có tấn công chúng ta không? Các cậu chỉ thấy hắn tấn công thầy giáo thôi. Hắn ngồi giữa bao nhiêu sinh viên như vậy, chẳng phải cũng không tấn công sinh viên sao? Lý Hân hỏi một câu ngớ ngẩn khiến Đào Nhiên phải bật lại. Nếu cậu đã nghĩ như vậy thì tớ cũng đành chịu. Hay là cậu đến hội sinh viên ngủ thử đi, đợi cậu bị xiên rồi tớ lại đón cậu về. Đào Nhiên đúng là quân tử trả thù 10 năm chưa muộn, cuối cùng cũng tìm được cơ hội đáp trả Lý Hân. Tô Văn suy nghĩ một lúc rồi nói, hội sinh viên đã tồn tại thì không thể nào không hành động. Tớ nghĩ có 2 trường hợp. Thứ nhất, hội sinh viên tấn công cần có điều kiện, ví dụ như đắc tội với hội sinh viên thì mới tự dứt lấy rắc rối. Thứ hai, vẫn chưa đến lúc. Chưa đến lúc là sao? Lý Hân hỏi. Lần này tôi đã hiểu ý của Tô Văn, liền giải thích cho Lý Hân, tức là mấy ngày đầu không ra tay, đợi đến cuối cùng mới ra tay bắt gọn chúng ta một mẻ. Xong rồi. Tôi an ủi, đừng bi quan như vậy mà, cũng chỉ có 7 ngày, cố chịu một chút là qua thôi. Nếu nói đến bi quan thì chắc là Hoàng Tinh Du. Dạo này cậu ta còn bắt đầu xem quan tài, loại nắp lật hay nắp trượt nữa. Đào Nhiên chen vào một câu, vậy có loại màn hình cảm ứng không? Cố gắng hết sức đảm bảo an toàn cho bạn cùng phòng của bạn. Một mình đơn thương độc mã không dễ sống sót. Tôi đột nhiên nhận ra tác dụng của câu nói này. Nếu không có Tô Văn và mọi người, tôi có lẽ không thể trụ được một ngày. Chúng ta nhất định phải sống sót rời khỏi đây. Ăn tối xong đã 8 giờ. Chúng tôi đi về phía ký túc xá. Có người thấy chó kia, chạy mau. Trong đám đông phía trước không biết ai đó đã hét lên. Sau đó đám đông nhanh chóng tản ra 4 phía. Chúng tôi cũng chạy ngược lại, nhưng tôi phát hiện Tô Văn không động đậy. Tô Văn, cậu điên rồi à? Còn không mau chạy. Tôi hét lớn. Các cậu đi trước đi, tớ ở xa xem thử, cần phải nhanh chóng nắm bắt được nhiều thông tin nhất để chuẩn bị cho những gì sắp tới. Nếu tớ xảy ra chuyện, các cậu đừng nương tay. Nói bậy, lâu như vậy rồi, cậu còn không hiểu chúng tớ à? Cậu hiểu rồi thì với đầu óc của bọn tớ, một ngày cũng không sống nổi. Tớ cũng ở lại, muốn chắc thì cùng chắc.
Nghe xong lời của tôi, tất cả mọi người trong ký túc xá đều quyết định ở lại. Điều này hoàn toàn nằm ngoài dự đoán, cũng khá cảm động. Lần này Lý Hân đã cung cấp một thông tin quan trọng. Vừa nãy lúc mua câu cơ, tớ đã nhìn thấy người này. Lúc đó tớ còn ngơ ngác, nhìn hết toàn bộ quá trình cậu ta mua bánh bao nhân thịt. Tớ còn nghĩ cô gái này vóc người nhỏ nhắn, không ngờ lại hung dữ như vậy. Nghe xong lời của Lý Hân, Tô Văn đột nhiên nói, chạy mau. Tôi cũng không biết tại sao, tóm lại là cứ chạy đã. Chạy về đến ký túc xá, tôi mới thở phào nhẹ nhõm hỏi Tô Văn, tại sao đột nhiên lại chạy? Người nhìn thấy trò có thể thu hút hội sinh viên. Tô Văn vừa dứt lời, nhiệt độ dường như đột ngột giảm xuống vài độ. Nhưng tại sao lúc ở nhà ăn lại không? Lý Hân hỏi. Tớ vẫn chưa rõ. Bây giờ chỉ có thể có được 2 thông tin không đầy đủ. Người nhìn thấy chó sẽ ăn bánh bao nhân thịt. Người nhìn thấy chó có thể thu hút hội sinh viên. Có lẽ người nhìn thấy chó cũng là điều kiện tấn công của hội sinh viên. Kệ đi, chuyện khác mai tính. Chưa đến 8 giờ sáng mai, có chết tớ cũng không ra khỏi ký túc xá. Không những thế, các cậu cũng không được ra ngoài. Ai mà ra ngoài là gây sự với Lý Hân này. Lý Hân đứng dựa vào cửa tuyên bố, thực ra không cần phải khoa trương như vậy, chúng tôi cũng không ai muốn ra ngoài. Trong ký túc xá có phòng tắm riêng nên cũng chẳng cần thiết đi đâu. Yên ổn đợi đến hơn 10 giờ. Sắp đến 11 giờ rồi. Tôi có chút lo lắng bất an. Nhìn lại các bạn cùng phòng cũng chỉ là gượng cười mà thôi. Chị Nhiên, chị có thể đừng lướt video nữa không? Sắp kiểm tra phòng rồi đấy. Cộc cộc cộc, từ xa đến gần vọng lại một tràng tiếng bước chân đều đặn. Cốc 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 3 tiếng, cửa ký túc xá gần cầu thang bị gõ. Mở cửa kiểm tra phòng, có ai ở đó không? Đây là một giọng nữ có tiếng vang. Không có ai trả lời. Cửa lại bị gõ lần nữa. Lần này đến lần khác, tiếng gõ cửa ngày càng lớn, cuối cùng đạt đến mức đinh tai nhức óc. Đây đâu phải là kiểm tra phòng, đây là đòi mạng mà. Vài phút sau, âm thanh ngừng lại. Trong một khoảnh khắc, yên tĩnh đến mức có thể nghe rõ cả tiếng thở. Cộc cộc cộc, tiếng bước chân đi về phía phòng ngủ tiếp theo. Khoảng 10 phút sau, âm thanh ngừng lại. Cứu mạng, người ta sợ quá. Đào Nhiên kinh hãi kêu lên. Lý Hân nói, Cánh cửa ký túc xá này còn lớn tuổi hơn cả tớ. Liệu nó có chịu đựng được thêm nữa không? 6 người chúng tôi đứng quay quanh bàn, nhìn chằm chằm vào cánh cửa, đồng thời lắng nghe tiếng bước chân bên ngoài đang đến. Tôi hít một hơi lạnh. Tiếng bước chân dừng lại ở cửa ký túc xá của chúng tôi. Mở cửa kiểm tra phòng, có ai không? Vẫn là giọng nữ đó. Cốc cốc cốc, người đó gọi 3 lần một cách lịch sự. Trong thâm tâm, chúng tôi đều biết rõ đây chẳng qua là sự yên tĩnh trước cơn bão. Sau đó, quả nhiên tiếng gõ cửa ngày càng lớn, tiếng gõ cửa cũng ngày càng mạnh. Khoảng 10 phút, kiểm tra phòng đã đi. Tạm thời an toàn rồi. Chúng ta hãy vô tay cảm ơn anh cửa nào. Cảm ơn bạn, nếu không có bạn, chúng tôi đã chết chắc rồi. Cửa ơi cửa à, không có bạn, chúng tôi làm sao sống được đây. Yêu bạn, mama. Sau này có cơ hội, tôi mỗi ngày sáng trưa tối 3 nén hương hiếu kính bạn. Mặt Lý Hân áp vào cửa, hôn mạnh lên cửa mấy cái. Ngay lúc ký túc xá chúng tôi đang vui mừng, bỗng nhiên phòng bên cạnh vang lên tiếng khóa cửa bung ra. Không thể nào, lại có kẻ ngốc mở cửa thật sao? Ngay sau đó là tiếng la hét của một đám đàn ông, kéo dài khoảng 5 giây. Tầng lầu này lại trở lại vẻ tĩnh lặng chết chóc. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Mời những người trong ký túc xá đó ra, không ai biết. Tiếng bước chân tiếp tục di chuyển đến ký túc xá tiếp theo. Chuyện gì vậy? Trên đầu Lý Hân toát mồ hôi lạnh. Anh cửa ơi, rốt cuộc anh có đáng tin không? Không phải nói bên trong không mở cửa, thì bên ngoài không vào được ký túc xá sao? Nhưng nếu người bên trong chủ động mở cửa thì sao? Tại sao lại mở cửa? Ai đã mở cửa? Không khí lại trở nên nặng nề. Tô Văn, cậu nói xem. An ủi tâm hồn bé nhỏ của tôi đi. Lý Hân nhìn về phía Tô Văn. Tớ hỏi này, những người chết đó, tôi có về ký túc xá không? Câu nói này của Tô Văn đã rất rõ ràng rồi. Bạn cùng phòng của bạn đã hiểu mà bạn không biết. Phục kích bên cạnh bạn, tìm cơ hội mở cửa địa ngục khi kiểm tra phòng. Không phải nói trong ký túc xá là tuyệt đối an toàn sao? Mặt Hoàng Tình Du trắng bệch. Trong ký túc xá tuyệt đối an toàn, câu nói này không có vấn đề, nhưng hình như có chút vấn đề. Nếu đã như vậy, thông tin cung cấp có chắc chắn đúng không? Quy tắc có nhất thiết phải tuân theo không? Bạn cùng phòng gặp chuyện thì phải xử lý thế nào? Tại sao có người lại nhìn thấy chó? Họ còn sống không? Đêm này chắc chắn là một đêm không ngủ. Mở mắt ra, hôm nay là ngày thứ 2, bây giờ là 7 giờ sáng, trời đã sáng rồi. Các bạn cùng phòng cũng lần lượt thức dậy. Hôm nay tôi có tiết sớm, phải nhanh lên một chút. Lý Hân và Hoàng Tình Du vẫn như cũ, không có tiết học thì đến thư viện. Có lẽ chính họ cũng không ngờ mình lại yêu thích học tập đến vậy. Hôm nay Tô Văn cũng định đến thư viện xem thử. Và người cùng khổ với tôi phải đi học sớm. Còn có Hàn Duyệt và Đào Nhiên, nhưng họ không đi cùng đường với tôi. Xem ra tiết này tôi chỉ có thể đi một mình thôi. Mọi người giữ liên lạc thường xuyên, chú ý an toàn. Và sau 8 giờ thì đừng về ký túc xá nữa. Dọn dẹp đồ đạc xong, tôi mở cửa ký túc xá. Nhìn thấy cánh cửa ký túc xá đã mở ra tối qua khi đang kiểm tra phòng, biến thành một màu trắng lạnh lẽo. Từ cánh cửa trắng lần lượt bước ra mấy người. Học sinh nói cười vui vẻ, trông họ chẳng khác gì người bình thường. Nhưng họ chắc chắn đã không còn bình thường nữa rồi. Đây lẽ nào là ký túc xá bị tiêu diệt trong truyền thuyết? Một trong những người ở ký túc xá màu trắng chào tôi. Tôi cười gượng gạo đáp lại một câu. Ở gần một ký túc xá như vậy khiến tôi rùng mình. Tôi rõ ràng đã đến lớp trước 10 phút, nhưng không ngờ các bạn học lại chăm chỉ đến vậy. Trong lớp đã ngồi đầy người, chỉ còn lại một chỗ trống. Các bạn đến sớm như vậy, không vi phạm quy tắc,
Hình như trong quy tắc cũng không nói là không được. Chết tiệt, ai cũng khôn như danh. Tôi đành phải ngồi vào chỗ trống duy nhất. Sau khi ngồi xuống tôi mới phát hiện, người ngồi bên cạnh tôi lại là anh chàng lướt TikTok trong giờ toán hôm qua. Bây giờ tôi cảm thấy mình ở lại cũng không được, đi cũng không xong. Thôi kệ, dù sao trong lớp cũng không được nói chuyện, anh ta cũng không thể làm phiền tôi được, cùng lắm tan học tôi sẽ đi, tránh xa anh ta một chút. Tôi không bao giờ ngờ rằng anh ta đã chuẩn bị khá kỹ lưỡng, gửi cho tôi một mẩu giấy nhỏ. Trên giấy viết, tôi nhớ bạn, lần trước bạn đã hỏi tôi một câu hỏi để đáp lại, sau giờ học đi ăn với tôi nhé, bạn sẽ không từ chối chứ? Tôi không nên từ chối sao? Tôi còn không biết tên anh là gì nữa là. Vừa định từ chối, anh ta lại đưa cho tôi một mẩu giấy khác. Trên giấy viết, những người từ chối tôi đều đã chết. Tôi không đe dọa bạn đâu. Thế này mà không phải là đe dọa tôi à? Tôi không biết những kẻ này có thủ đoạn gì. Hiện tại chỉ có thể đồng ý với anh ta trước. Tôi gật đầu. Tiết học này tôi chẳng nghe vào được chút nào. Mặc dù những tiết học bình thường tôi cũng chẳng nghe vào, nhưng giờ phút này điều quan trọng nhất là thoát khỏi gã này. Bây giờ tôi đã biết, đừng tùy tiện nhờ những người không bình thường giúp đỡ. Hỏi chuyện cũng không được, bởi vì họ sẽ đòi lại bạn gấp đôi. Nếu bạn từ chối, chắc chắn là con đường chết. Đừng nợ ơn những sinh viên không bình thường, một chút cũng không. Sau một hồi vào đầu bứt tai, trong đầu tôi lóe lên một ý. Ở ngoài ký túc xá có vấn đề thì tìm cố vấn học tập. Bây giờ tôi có thể coi là đang gặp vấn đề lớn rồi. Sau khi tàn học, tôi bước ra khỏi lớp, nói với gã đó, anh đợi tôi một chút, tôi lên lầu lấy một món đồ. Hắn cười với tôi một cách kỳ lạ và nói, Đừng chạy trốn. Cô chạy đi đâu tôi cũng tìm được. Và cô sẽ bị trừng phạt. không chạy, anh đợi tôi nửa tiếng là được. Được, tôi đợi cô ở đây. Tôi nhanh chân chạy về phía văn phòng cố vấn học tập. Ngay vừa rồi, tôi bảo gã đó đợi tôi, tức là lại nợ gã đó một ân huệ. Nếu cố vấn học tập không cứu được tôi sẽ phải nhờ Hoàng Tinh Du Sen giúp tôi cái quan tài. Đi đến cửa văn phòng cố vấn học tập, tôi gõ cửa. Mời vào. Sau khi vào, tôi đã kể lại tình hình cho cố vấn học tập. Cố vấn học tập từ đầu đến cuối không nói một lời nào, chỉ đưa cho tôi một tờ giấy, sau đó vẫy tay bảo tôi đi. Đứng trước cửa văn phòng cố vấn học tập, tôi mở mẩu giấy ra, trên giấy viết 3 dòng chữ. 1. Có thể đến văn phòng hiệu trưởng, nhưng không được phép nói là có thể đến văn phòng hiệu trưởng. 2. Để sinh viên không bình thường đến văn phòng hiệu trưởng là đúng đắn. 3. Trí nhớ của sinh viên không bình thường rất hỗn loạn, họ đã sớm quên mất các quy tắc. Con đường sống của tôi chỉ có một, bảo gã đó đến văn phòng hiệu trưởng. Nhưng làm sao tôi có thể bảo hắn đến văn phòng hiệu trưởng được? Thử nói thẳng xem sao. Quay lại chỗ gã đó, câu đầu tiên tôi nói là hiệu trưởng bảo anh đến văn phòng. Đến văn phòng hiệu trưởng được à? Anh ta hỏi lại tôi. Khoảnh khắc đó, tim tôi như thót lên tận cổ họng. Hắn sẽ không phát hiện ra tôi đang gài bẫy hắn chứ? Trí nhớ của sinh viên không bình thường rất hỗn loạn, họ đã sớm quên mất các quy tắc. Nói cách khác, hắn đã quên quy tắc không được đến phòng hiệu trưởng. Ngay khi tôi định trả lời là được, tôi sững lại vì nhớ đến tờ giấy đã nhắc đến việc không được phép nói là có thể đến văn phòng hiệu trưởng. Thế là tôi đổi lời. Anh mau đi đi, hiệu trưởng tìm anh đấy, nhanh lên, không phải muốn đi ăn sao? Tôi đói rồi, tôi đợi anh nửa tiếng, anh không về là tôi đi đấy. Thôi được rồi. Nhìn gã đó rời đi, thần kinh tôi vẫn căng như dây đàn. Nếu hắn trở về mà không hề hấn gì thì sao? Vậy thì tôi thật sự không biết phải làm sao nữa. Điều duy nhất có thể làm là cầu nguyện hắn đừng bao giờ quay lại. Thời gian trôi qua từng phút từng giây, may mắn thay, nửa tiếng trôi qua mà hắn không quay lại. Qua chuyện này, tôi có được một thông tin, văn phòng hiệu trưởng là nơi thích hợp để xử lý những sinh viên không bình thường. Tôi đem câu chuyện vừa rồi soạn lại trong nhóm chat của ký túc xá rồi gửi đi. Còn một lúc nữa mới đến giờ ăn trưa, tôi định đến phòng tự học để nghe ngóng chút tin tức. Bước vào phòng tự học, tôi tùy tiện tìm một chỗ ngồi xuống. Tôi không định bắt chuyện với ai, chỉ ngồi yên và lắng nghe. Phòng tự học hôm nay khác hẳn hôm qua. Hôm qua trong phòng tự học, mọi người đều chia sẻ vô điều kiện những gì mình biết cho người khác. Còn hôm nay, bạn muốn có thông tin thì phải dùng thông tin để trao đổi. Những người chỉ muốn nhận thông tin miễn phí sẽ bị cô lập, thậm chí còn bị cung cấp thông tin sai lệch. Mọi người trong phòng tự học trao đổi thông tin bằng tin nhắn điện thoại. Tiếc thật, nếu không thì với đôi tai thính của mình, ít nhiều cũng có thể nghe được vài tin hữu ích. Tôi có tin nội bộ về chó đây, có muốn không? Chó ở đây đương nhiên là chỉ những người nhìn thấy chó. Tôi ngẫm nghĩ nhìn về phía người vừa nói. Phải dùng tin tức để đổi với cậu à? Đúng vậy, tôi muốn biết cách xử lý những người không bình thường. Tôi không biết. Vậy thôi, tôi không đổi. Tin này là tôi liều mạng mới có được đấy. Nếu không phải trong ký túc xá có người có vấn đề, tin này tôi giữ kín trong bụng, cũng không nói cho ai biết đâu. Cách xử lý những người không bình thường ư? Trùng hợp quá, tôi cũng biết. Thế là tôi đi tới nói với người đó. Bạn học, tin của cậu có đáng tin không? Chắc chắn đáng tin hơn của cậu. Tôi có thông tin cậu cần. Thật hay giả vậy, tôi hỏi một vòng rồi mà không ai biết. Cậu đừng lừa tôi, nếu không thì... Cứ như vậy, tôi đã có được thông tin về chó. Phải nói là anh bạn này khá thật thà, đã cung cấp cho tôi rất nhiều thông tin. 1. Đừng nhìn thẳng vào mắt mèo, sau khi nhìn phải cho mèo ăn. Người từ chối cho mèo ăn sẽ nhìn thấy chó. 2. Người nhìn thấy chó là tay sai của hội học sinh. 3. Người nhìn thấy chó là người sống. 4. Người nhìn thấy chó giúp hội học sinh xử lý 25 người sẽ có thể trở lại bình thường. 5. Người nhìn thấy chó có thể gọi cho hội học sinh sau khi trời tối. 6. Người nhìn thấy chó một ngày chỉ được ăn một cái bánh bao nhân thịt. Thông tin này không dễ có được đâu nhỉ? Cậu làm thế nào vậy? Đợi tôi kiểm tra xem thông tin của cậu có đáng tin không rồi sẽ nói cho cậu biết. Còn tỏ ra bí ẩn nữa. Tôi cũng không hỏi thêm, chỉ sao chép nội dung tin nhắn vào nhóm chat ký túc xá. Sau khi thấy tin tức về chó, nhóm chat ký túc xá lập tức sôi nổi hẳn lên. Đào Nhiên, Ác quỷ, hôm nay cậu kiếm được nhiều thông tin thế. Ngưu Hàn Duyệt. Thông tin có đáng tin không? Dù sao thì,
Đến cả Tô Văn cũng chưa hiểu rõ về cháu là thế nào. Tôi trả lời, tôi cũng không biết, nhưng có còn hơn không? Tô Văn, để tôi phân tích những thông tin này. Lý Hân, Trưa nay vẫn ăn ở chỗ cũ nhé. tôi nhìn đồng hồ, đúng là sắp đến giờ ăn cơm rồi. Khi tôi đến nhà ăn, Đào Nhiên và Hàn Duyệt đã đến rồi. Hôm nay hai người có thấy gì trong lớp không? Tôi hỏi Đào Nhiên và Hàn Duyệt. Đào Nhiên lắc đầu nói, Cứ bắt tôi nhìn cái đó mỗi ngày, chẳng phải là muốn lấy mạng tôi sao? khi tôi bưng khay cơm ngồi xuống, Lý Hân, Hoàng Tinh Du và Tô Văn mới đùng đỉnh đến. Có thu hoạch gì không? Tôi hỏi Tô Văn. Lý Hân chen vào nói, Đảm bảo an toàn cho bản thân chính là thu hoạch lớn nhất. Tôi bình thường, cậu bình thường, thì mọi người mới có thể bình thường. hình như cũng có lý. Ăn cơm được nửa bữa, điện thoại tôi bỗng reo lên, cầm lên xem, là người hôm nay trao đổi thông tin với tôi gửi đến. Tin nhắn chỉ có vỏn vẹn 5 chữ, tôi đã từng là chó. Anh ta đã từng là người nhìn thấy chó. Nói cách khác, trong vòng chưa đầy một ngày, anh ta đã từ một người nhìn thấy chó trở lại bình thường. Anh ta đã giúp hội học sinh xử lý 25 người. Chỉ trong vòng chưa đầy một ngày, gã đó đúng là một kẻ tàn nhẫn. Để sống sót, đúng là rất liều mạng. Tôi kể nội dung tin nhắn cho các bạn cùng phòng nghe, mọi người đều im lặng. Bây giờ có thể xác định thông tin là chính xác. Sau khi trời tối rất nguy hiểm, mọi người cố gắng đừng ở ngoài đường. Tô Văn chốt được quy luật, sau khi trời tối bên ngoài rất nguy hiểm. Tiết học tiếp theo của tôi không dễ dàng như những tiết trước. Tôi phát hiện, trong lớp luôn có vài người vô cớ quấy rối người khác, dụ dỗ người khác phát ra tiếng động, giữ im lặng trong lớp học. Mấy người đó muốn người khác vi phạm quy tắc. Tôi mơ hồ cảm thấy, ngày thứ hai so với ngày đầu tiên, độ khó để sinh tồn đang tăng lên. Khó khăn là mới hết giờ học, tôi vội vàng chạy vào nhà vệ sinh. Lần sau nên uống ít nước lại thôi. Giải quyết xong, lúc tôi đang rửa tay, từ trong buồng vệ sinh có một giọng nói vang lên. Bạn học, cậu có giấy thưa không? Quy tắc nói rằng, đừng nói chuyện với người trong buồng vệ sinh của trường. Tôi không để ý và định rời đi. Lúc này, giọng nói đó lại vang lên. Có cần thiết phải tuân thủ quy tắc không? Biết đâu người muốn cậu chết chính là người đặt ra quy tắc. Một mực tuân theo quy tắc, kết cục chắc chắn là con đường chết. Tuân thủ quy tắc sẽ chết, không tuân thủ quy tắc cũng sẽ chết. Chẳng qua chỉ là vấn đề thời gian mà thôi. Tôi lại dừng chân một lúc, nhưng không nghe thấy giọng nói đó vang lên nữa. Tuân thủ quy tắc cũng sẽ chết sao? Đột nhiên trong đầu tôi lóe lên một quy tắc. Đừng dễ dàng tin tưởng người khác. Người khác ở đây là chỉ ai? Nếu ngoài tôi ra tất cả đều là người khác, vậy thì người đặt ra quy tắc cũng là người khác. Mỗi quy tắc đều là ngọn đèn chỉ đường, nhưng con đường này dẫn đến thiên đường hay địa ngục thì không biết được. Nhưng gã trong buồng vệ sinh, lời nói của hắn có phải là sự thật không? Nói chuyện với người trong buồng vệ sinh sẽ thế nào? Tôi vừa tò mò lại vừa sợ hãi. Sự tò mò có thể giết chết một con mèo. Hôm nay không kịp nữa rồi, ngày mai tôi sẽ đến phòng tự học hỏi xem, biết đâu có người biết. Trên đường về ký túc xá, tôi thấy có người đang cho mèo ăn. Để không biến thành người nhìn thấy chó, họ chọn cách cho mèo ăn. Tôi không dám nhìn kỹ, chỉ liếc qua rồi vội vàng rời đi. Sau khi bước vào cổng tòa nhà ký túc xá, tôi liền thấy một người đàn ông mặc áo khoác dài màu đen. Người đàn ông đó cao đến đáng sợ, quan trọng nhất là ông ta đội một chiếc mũ cao màu đỏ. Trời à, hôm nay mình xui thế này, quả nhiên may mắn đều dùng hết vào buổi sáng rồi. Nếu nhìn thấy người đội mũ cao màu đỏ trong hành lang ký túc xá, lập tức cầu cứu quản lý ký túc xá, trong lúc đó không được quay đầu lại. Tôi vội vàng chạy đến phòng trực của quản lý, gõ vào cửa sổ của quản lý. Cứu mạng, cô quản lý ơi cứu mạng. Cháu nhìn thấy người đội mũ cao màu đỏ rồi. Tôi có cảm giác người đội mũ cao màu đỏ rất đáng sợ. Tôi thậm chí còn cảm thấy ông ta còn đáng sợ hơn cả hội học sinh. Tôi sợ ông ta sẽ bám theo mình. Tối nay cháu đừng về ký túc xá nữa, ngủ trong phòng trực của cô đi. Một mình cháu thôi à? Không thì tìm thêm vài con ma ngủ cùng cháu nhé. Dạ thôi ạ, tôi vội vàng từ chối. Phòng trực không nằm trong phạm vi kiểm tra phòng, nhưng không có việc gì thì cháu cũng đừng mở cửa, vì cháu không thể đảm bảo rằng người đội mũ cao màu đỏ có đang đứng ngoài cửa hay không, có đang đợi cháu mở cửa hay không. Vào buổi tối, hãy nhớ rằng phòng trực tuyệt đối an toàn, tuyệt đối không được rời khỏi phòng trực. Nếu nhìn thấy họ, hãy tự nhủ rằng đó đều là ảo giác. Họ trong miệng cô quản lý là chỉ cái gì? Tôi có dự cảm đêm này chắc chắn sẽ rất khó khăn. Sau khi đèn tắt, tôi sẽ phải ở một mình trong căn phòng trực chật hẹp, tối om này. Ngoài cửa biết đâu còn có người đội mũ cao màu đỏ đang đứng đó. Nghĩ đến đây, tôi sợ đến nỗi hai chân mềm nhũn. Tôi kể lại tình hình trong nhóm chat ký túc xá. Hôm nay mọi người đừng đợi tôi nữa, vì tôi đã nhìn thấy người đội mũ cao màu đỏ rồi, nên tối nay phải ở trong phòng trực để lánh nạn. Đào Nhiên, xem trong phòng trực có kỷ vật gì không, mang về cho tớ một cái. cô quản lý nói có ma đó, cậu muốn mấy con? Đào Nhiên, Thôi, bye bye. tôi vào phòng trực lúc 8 giờ 15 phút tối. Một mình ở trong không gian chật hẹp hình vuông này, có cảm tưởng giống như bị nhốt vào trong một cái hộp. Khoan đã, hộp, tôi nghĩ đến cái hộp của hội học sinh. Ý nghĩ đó lóe lên trong đầu tôi. Không thể nào. Đúng lúc này, Tô Văn bắt đầu một cuộc gọi nhóm. Trong phòng trực vậy mà vẫn có sóng. Điều này tôi không ngờ tới. Sau khi tôi bắt máy, người đầu tiên nói là Lý Hân. Ác quỷ, cảm giác thế nào rồi? Nếu trong phòng trực có ma nan đẹp trai, nhớ chụp lại cho tớ xem nhé. Nói về các quy tắc trong phòng trực đi, tớ phân tích cho cậu. Tôi không để ý đến Lý Hân, lặp lại những lời cô quản lý đã nói với tôi trước đó cho Tô Văn nghe. Trọng điểm là trong phòng trực tuyệt đối an toàn, nhưng trong phòng trực chắc chắn sẽ có thứ gì đó khiến cậu nghi ngờ rằng phòng trực không an toàn, dụ dỗ cậu ra ngoài. Cậu chỉ cần làm được việc dù chết cũng không mở cửa là được. Nghe có vẻ khá đơn giản nhỉ? Tớ biết rồi. Trong phòng trực chỉ có một ngọn đèn phát ra ánh sáng màu vàng mờ ảo.
Tôi ngẩn người nhìn ngọn đèn, sợ rằng ma quỷ sẽ đột nhiên xuất hiện và thổi tắt đi niềm an ủi của tôi. Đúng lúc tôi đang ngẩn người, ngoài cửa đột nhiên có tiếng động. Gì vậy? Tôi quay đầu lại nhìn. Không nhìn thì thôi, nhìn một cái suýt nữa thì hồn bay phách lạc. Người bước vào tôi có quen, là giáo viên của Đào Nhiên và Hàn Duyệt, vị giáo viên bị hội học sinh nhét vào hộp. Chết tiệt, chết tiệt, chết tiệt. Ngoài hai từ này ra, tôi không biết còn từ nào tốt hơn để miêu tả tâm trạng của mình lúc này. Sao thế? Sao thế? Nghe giọng Lý Hân có vẻ khá phấn khích. Tớ nhìn thấy vị giáo viên bị hội học sinh nhét vào hộp rồi, là giả đó, đừng để ý. Tô Văn nhắc nhở tôi, tớ biết là giả, nhưng cô ấy ngồi kế bên nhìn tớ, thực sự rất giận người. Các cậu biết không, mặt cô ấy bị biến dạng rồi. Lúc này, trong điện thoại vang lên một tràng cười. Ha ha ha. Cái đồ chết bằng nào cười vậy? Tôi đã thảm thế này rồi mà còn cười. Cùng lúc đó, ngoài cửa còn có tiếng gõ cửa. Tinh thần của tôi đang bên bờ vực sụp đổ. Đã 9 giờ 30 phút, con ma đó vẫn đang nhìn tôi. Em xin cô đấy, cô đi nghỉ đi, đừng nhìn em nữa, bảo vệ thị lực một chút được không? Được, cô nhìn tôi phải không? Vậy thích nhìn thì cứ nhìn đi. Biết sao được, tại mình dễ thương quá mà, mình không nhìn là được chứ gì. Tôi quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ. Sau đó tôi nhìn thấy một khuôn mặt. Khuôn mặt đó không có miệng và mũi, chỉ có hai con mắt mở to, đang dán chặt vào cửa sổ nhìn chăm chăm vào tôi. Phía trên khuôn mặt đó còn có một chiếc mũ cao màu đỏ. Người đội mũ cao màu đỏ. Chết tiệt, chết tiệt, chết tiệt. Lần này nhìn lại vị giáo viên kia, tôi thấy thuận mắt hơn nhiều, thậm chí còn cảm thấy có chút thân thiết. Cú ha ha ha, ác quỷ chịu thua rồi. Lần này tôi biết người cười lúc nãy là ai rồi. Là Lý Hân, Lý Hân con người này. Đúng là đáng ăn đòn. Đã 10 giờ tối. Trong phòng quản lý ký túc xá, những thứ kỳ lạ ngày càng nhiều. Tôi nhắm mắt lại, mắt không thấy, lòng không đau. Tôi cảm thấy mình như một bậc thầy, bị bao vây bởi yêu ma quỷ quái, nhưng không hề nao núng. Ác quỷ, cậu có ở trong đó không? Tôi vào đây. Một giọng nói vang lên từ cửa. Tôi mở mắt ra, nhìn thấy Trần Tiểu Liên bước vào. Trần Tiểu Liên chính là người trong ký túc xá đã bị tiêu diệt, người đã chào tôi. Ai cho phép cậu vào đây? Tự tiện quá nhỉ? Trần Tiểu Liên vào thì thôi đi, cô ta còn không đóng cửa. Tôi nhìn rất rõ, bên ngoài cửa có một người đội mũ cao màu đỏ đang đứng. Đóng cửa vào, cậu không hiểu à? Có lịch sự không vậy? Trong phòng trực tuyệt đối an toàn. Nếu nhìn thấy họ, hãy tự nhủ đó đều là ảo giác. Ác quỷ, hãy giữ tỉnh táo, tuyệt đối đừng ra khỏi phòng trực. Giọng nói của Tô Văn vang lên. Trần Tiểu Liên, người tỏ ra thân thiết với tôi, đi đến bên cạnh tôi và nói: Quân Minh ở đây buồn lắm, ra ngoài đi dạo với tôi đi. Đi dạo cái đầu cậu ấy, không thấy gã bên ngoài đang đợi tôi ra. Rồi lấy mạng tôi à? Tôi không đi được. Tại sao? Vì hòa bình thế giới, vì những vì sao lấp lánh, vì đại dương sóng vỗ, vì quả trứng giá 1,5 tệ ở nhà ăn. Nhưng Trần Tiểu Liên vẫn muốn kéo tôi ra ngoài. Tôi nghi ngờ Trần Tiểu Liên này không phải là ảo giác. Cô ta thực sự muốn kéo tôi ra ngoài, sau đó đẩy tôi vào chỗ chết. Tôi cảnh cáo cậu, nếu cậu còn như vậy nữa, tôi sẽ dùng pháp luật để trừng trị cậu. Trần Tiểu Liên không hề nao núng. Tình hình vô cùng hỗn loạn. Trần Tiểu Liên nắm lấy vai tôi, muốn kéo tôi ra ngoài, còn tôi thì nắm chặt chiếc ghế của giáo viên bên cạnh, thả chết chứ không chịu khuất phục. Cảm ơn cô giáo, lúc trước là tôi không biết điều, còn chê cô đáng sợ. Bây giờ tôi mới biết cô đã luôn ở bên tôi, là cô đã âm thầm bảo vệ tôi. Tô Văn, tôi phải làm sao bây giờ? Tôi cầu cứu Tô Văn. Nếu giáo viên đó đứng dậy thì tôi xong đời. Tôi đang lo lắng thì giáo viên đó thật sự đã đứng dậy. Tôi thật sự hết cách rồi. Có người đến kiểm tra phòng. Tô Văn trong điện thoại hét lớn một tiếng. Trần Tiểu Liên vừa nghe thấy, lập tức buông tay, vội vàng chạy ra ngoài cửa, còn tiện tay đóng cửa giúp tôi. Nguy hiểm đã được giải trừ. Tô Văn, cậu chỉ thua Gia Cát Lượng mỗi cái quạt. Tôi cũng chỉ thử thôi, không ngờ lại có tác dụng thật. Đừng nói chuyện với người trong ký túc xá bị tiêu diệt, họ là một phe với người đội mũ cao màu đỏ. Nghe thấy những lời này, tôi toát mồ hôi lạnh. Trần Tiểu Liên có quay lại nữa không? Chắc là không đâu. Đã 11 giờ, bắt đầu kiểm tra phòng. Chỉ cần trong ký túc xá không có nội gián thì kiểm tra phòng cũng không có gì đáng sợ. Trong lúc kiểm tra phòng, tôi và bạn cùng phòng đang trò chuyện sôi nổi, nghe có vẻ cũng khá lãng mạn. Tối nay có 3 ký túc xá xảy ra chuyện. Sao tối nay lại có nhiều ký túc xá xảy ra chuyện vậy? Không biết, thư viện rõ ràng đã kín chỗ, sao lại có nhiều nội gián như vậy? Chờ đã, trường chúng ta có bao nhiêu sinh viên? Vài vạn sinh viên. Vậy thư viện có bao nhiêu chỗ ngồi? Tô Văn vừa đưa ra câu hỏi này, tất cả chúng tôi đều sững sờ. Đúng vậy, thư viện có thể có bao nhiêu chỗ ngồi chứ? Dùng thư viện để đo lường tỷ lệ người sống và người chết là thông tin sai lầm. Khi thư viện vừa bắt đầu có chỗ trống, đã là một tình huống rất đáng sợ rồi. Có lẽ bây giờ đã không còn an toàn chút nào. Sau khi kiểm tra phòng không lâu, lại có tiếng mở cửa và đóng cửa. Cho tôi vào với, xin các cậu, cứu tôi với, tôi sẽ không gọi hội sinh viên đến đâu. Xin các cậu cho tôi vào với, nếu không tôi sẽ bị hắn giết mất, xin các cậu đấy. Bên ngoài vang lên giọng nói tuyệt vọng của một người. Cậu là người nhìn thấy con chó, chúng tôi sẽ không cho cậu vào đâu, đừng có mơ. Đáp lại anh ta là một giọng nói lạnh lùng. Chúng tôi đều im lặng lắng nghe, không ai nói gì. Hắn trong miệng người nhìn thấy con chó là chỉ ai? Người nhìn thấy chó? Tại sao trước đó không mở cửa cho người kiểm tra phòng? Phòng trực mà tôi đang ở, người đội mũ cao màu đỏ không vào được, nhưng nó luôn làm tôi nhớ đến cái hộp của hội sinh viên. Tắt đèn rồi, mọi người cần nghỉ ngơi. Tôi tắt cuộc gọi thoại. Nằm trên giường trong phòng quản lý ký túc xá, tôi nhắm mắt lại nhưng không sao ngủ được. Không phải vì sợ những yêu ma quỷ quái xung quanh, cũng không phải vì sợ người đội mũ cao màu đỏ bên ngoài. Lý do tôi không ngủ được là vì tôi cảm thấy những thông tin này có liên quan đến nhau, và tôi nghĩ rằng tôi có thể tìm ra những mối liên hệ đó. Trong không gian tối đen, tôi nghe thấy tiếng thở của mình.
xen lẫn với tiếng gõ cửa khe khẽ từ bên ngoài. Lần đầu tiên trong đời, tôi tập trung suy nghĩ một cách nghiêm túc như vậy. Hình như tôi đã hiểu ra, người thầy trò sẽ không mở cửa cho người kiểm tra phòng. Người kiểm tra phòng và người đội mũ cao màu đỏ là cùng một phe. Hội sinh viên đối đầu với người đội mũ cao màu đỏ. Vì vậy, người đội mũ cao màu đỏ không vào được trong hộp. Cái hộp chính là phòng trực. Ký túc xá bị tiêu diệt sợ kiểm tra phòng, nhưng họ cũng là một phe với người đội mũ cao màu đỏ. Vì vậy, Trần Tiểu Liên mới muốn tôi ra khỏi phòng trực. Tôi lại nhớ ra một thông tin trước đó. Người nhìn thấy chó là tay sai của hội sinh viên. Vì vậy, người nhìn thấy chó sợ bị nhốt ngoài cửa. Mà hội sinh viên lại đối đầu với người đội mũ cao màu đỏ. Vậy nên người nhìn thấy chó sẽ không mở cửa cho người kiểm tra phòng. Hắn trong miệng người nhìn thấy chó chính là chỉ người đội mũ cao màu đỏ. Trời sáng rồi, hôm nay là ngày thứ 3. Tôi vẫn bình an vô sự. Không sao rồi, em về đi. Tôi trở về ký túc xá, bạn cùng phòng cũng đã dậy rồi. Thế nào rồi? Hàn Duyệt chào tôi. Tôi đem những thông tin nghĩ ra tối qua, nói cho mọi người biết. Nói xong, tôi đi đến bên cạnh Lý Hân đấm cậu ta một cái. Tối qua chỉ có cậu là cười vui nhất. Tôi là người rất thù dai đấy. Ác quỷ, đó chẳng phải là hết cách rồi sao? Tôi cũng đâu có cố ý. Trưa nay mời cậu ăn cơm nhé. Lý Hân cười với tôi. Thế còn được. Hôm nay tôi không có ca sáng, tôi định đến thư viện. Lý Hân cũng nghĩ vậy. Hoàng Tinh Du và Tô Văn sáng nay có tiết, không đến thư viện được. Hàn Duyệt và Đào Nhiên nhìn nhau, cũng quyết định đến thư viện trốn một lúc. Thư viện tuyệt đối an toàn. Chúng ta đều yêu học tập, chúng ta đều yêu thư viện. Hàn Duyệt, Lý Hân, Đào Nhiên và tôi, 4 người cùng nhau đi về phía thư viện. Thư viện rất yên tĩnh, nghĩ đến trong thư viện toàn là người bình thường, tôi cũng yên tâm hơn nhiều. Ở thư viện ngồi được nửa tiếng, tôi đột nhiên muốn đi vệ sinh. Lần này, cái gã mượn giấy vệ sinh của tôi lại xuất hiện. Bạn học ơi, bạn có mang giấy không? Một giọng nói vang lên từ trong phòng vệ sinh. Tôi không trả lời, cũng không vội đi. Có thể cho tôi mượn một tờ giấy không? Không được nói chuyện với người trong phòng vệ sinh, nhưng đâu có nói là không được cho người ta mượn giấy đâu nhỉ? Hơn nữa, thư viện tuyệt đối an toàn. Tôi nhét giấy qua khe cửa. Cảm ơn. Một lúc sau, giọng nói đó lại vang lên. Người đặt ra quy tắc là người muốn giữ bạn ở lại đây mãi mãi. Tuyệt đối đừng ở lại trường đủ 7 ngày. Đừng đi xe buýt tuyến 17. Đừng đi theo vết xe đổ của chúng tôi. Chúng tôi hận hội sinh viên. Chúng tôi hận người đội mũ cao màu đỏ. Nói xong, giọng nói đó không vang lên nữa. Tờ giấy tôi đưa vào lúc nãy xuất hiện dưới chân tôi. Tôi nhận lên và thấy trên đó có một dãy số 1, 2, 3, 4, 6, 7. Trong đó có một con số đã chạy mất. Có ý gì đây? Ngay lúc tôi định cất tờ giấy này đi để mang cho Tô Văn xem, thì sau khi tôi bước ra khỏi nhà vệ sinh, chữ trên tờ giấy đã biến mất. Ở thư viện phải giữ im lặng, nếu không sẽ bị quản lý phạt. Tôi tạm thời không kể chuyện vừa rồi cho Lý Hân và mọi người. Tôi sợ họ không kiềm chế được bản thân mà gây ra tiếng động. Thông tin đó rất quan trọng, không thể tùy tiện cho người khác biết. Tốt hơn hết là đợi tối về ký túc xá tôi sẽ công bố. Sau khi ở thư viện đủ 2 tiếng, Lý Hân và 2 người kia phải đi học. Đúng lúc Tô Văn tan học, thế là tôi hẹn Tô Văn đến phòng tự học. Vận may không tệ, ở phòng tự học gặp được Trần Phong. Câu hỏi được đưa ra, chúng tôi đều trả lời đúng. Vì có nội gián, để đảm bảo an toàn, chúng tôi quyết định dùng điện thoại để giao tiếp. Gần đây có thông tin gì có thể trao đổi không? Cậu muốn biết gì? Tôi muốn biết thông tin về ký túc xá bị tiêu diệt. Cái này tôi có, tôi muốn biết cách để ra ngoài. Cậu có không? Trong quy tắc không phải đã viết rồi sao? Ở lại đủ 7 ngày, sau đó đi xe buýt tuyến 17. Xem ra Trần Phong vẫn chưa biết. Cùng lúc đó, Tô Văn cũng nhìn tôi một cái. Vậy cậu có thông tin về hội sinh viên không? Khi nào hội sinh viên sẽ ra tay với chúng ta? Có. Thế là chúng tôi tiến hành trao đổi thông tin. Tôi nhận được thông tin mới. Hội sinh viên vào mấy ngày cuối sẽ triển khai tấn công vô điều kiện. Cách để né tránh sự tấn công thì vẫn chưa rõ. Người đặt ra quy tắc muốn giữ chúng ta ở lại đây mãi mãi. Giọng nói trong nhà vệ sinh dường như lại vang lên bên tai tôi. Cậu nói muốn biết cách ra ngoài. Lẽ nào cách rời đi trong quy tắc có vấn đề sao? Trần Phong này phản ứng cũng khá nhanh. Tôi chỉ hỏi bừa thôi, nếu có thể ra ngoài sớm hơn thì tốt. Vì tôi nghe nói có người treo tường ra ngoài, tưởng họ có cách ra ngoài. Đừng nghĩ nữa, họ đều chết cả rồi. Tiếp theo chúng tôi nói chuyện phía một lúc, toàn những chuyện không quan trọng. Sau khi rời khỏi phòng tự học, tôi định giải thích với Tô Văn. Dù sao với trí thông minh của cậu ấy, chắc chắn đã thấy tôi không bình thường. Xít, đợi tối về ký túc xá rồi nói. Lẽ nào tôi còn không tin cậu sao? Giây phút đó, tôi cảm thấy lòng mình ấm áp. Buổi chiều trôi qua trong nháy mắt. Tôi cứ mãi nghĩ về dãy số trên tờ giấy đó. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Có một con số đã chạy mất. Có ý gì vậy nhỉ? Càng nghĩ tôi càng nghi ngờ mình có nhớ nhầm không. Giống như khi nhìn một chữ quá lâu, mình sẽ cảm thấy chữ đó trở nên xa lạ. Tôi lại nhớ đến câu nói đó. Người không tuân thủ quy tắc sẽ chết, người tuân thủ quy tắc cũng sẽ chết. Vậy nếu tôi vừa tuân thủ quy tắc, lại vừa không tuân thủ quy tắc thì sao? Có lẽ đó là một con đường sống. Không thể làm cừu non chờ bị giết, không thể để mình bị dàn nhãn bị giết. Phải chọn lọc để phá vỡ quy tắc. Quy tắc tôi chọn để phá vỡ là kiên trì 7 ngày. Sau 7 ngày, trường học sẽ được giải tỏa. Lên xe buýt số 17 để rời khỏi đây. Trước khi trường học được giải tỏa, tuyệt đối không được rời khỏi trường. Ăn tối xong, tôi vội vã về ký túc xá. Sau khi mọi người trong ký túc xá đã về đủ, tôi đem thông tin có được ở nhà vệ sinh hôm nay nói cho mọi người. Lời nói trong nhà vệ sinh có đáng tin không? Vừa rồi ác quỷ không phải đã nói sao? Có người trong phòng tự học nói hội sinh viên mấy ngày cuối sẽ tấn công vô điều kiện. Người trong phòng tự học nói thì chắc chắn là thật sao?
Trong quy tắc đã nói không được dễ dàng tin bất cứ ai. Hàn Duyệt, ý cậu là tôi hoàn toàn tuân thủ quy tắc. Tôi không tin lời nói trong nhà vệ sinh. Ký túc xá đột nhiên im lặng. Tô Văn lên tiếng, tôn trọng lựa chọn của mỗi người, nhưng tôi đứng về phía ác quỷ. Thế là ký túc xá chia làm hai phe, một phe là phe quy tắc, hoàn toàn tuân thủ quy tắc, phe còn lại là phe trung lập, không hoàn toàn tuân thủ quy tắc. Rồi phe nào sẽ sống đây? Nè, sau này đừng nói mấy lời vớ vẩn như vậy nữa. Phe trung lập, tôi, Tô Văn, Lý Hân. Phe quy tắc, Hàn Duyệt, Hoàng Tinh Du, Đào Nhiên. Tiếp theo, phe trung lập ngồi cùng nhau. Phe quy tắc thì tự chơi việc của mình, không ai can thiệp ai. Tôi nói lại thông tin một lần nữa. Dãy số 1, 2, 3, 4, 6, 7. Có một con số đã chạy mất. Nếu không nhầm thì con số chạy mất là 5. Chạy mất thì sao chứ? Cộng thêm số 5 thì có tổng cộng 7 con số. Quy tắc nói chúng ta phải ở lại trường đủ 7 ngày. Còn thông tin trong nhà vệ sinh là tuyệt đối không được ở lại trường đủ 7 ngày. Nghĩa là trước 7 ngày, chúng ta phải tìm một thời điểm để trốn đi. Sau đó thì sao? Hôm nay là ngày thứ 3, vậy chúng ta sẽ trốn vào thứ 5. Lúc này, Đào Nhiên đi đến. Tôi vào cùng các cậu nhé. Cậu không phải phe quy tắc sao? Bây giờ tôi muốn nhảy việc. Cậu là đồ phản bội à? Cứ như vậy, Đào Nhiên đã phản bội phe quy tắc, gia nhập phe trung lập. Tăng rồi. Sao vậy? Cửa không đóng được nữa rồi. Gì cơ? Không phải tôi làm đâu, tôi đi qua thì nó đã như vậy rồi. Để tôi đi tìm quản lý. Nói rồi Tô Văn đi ra ngoài. Trong ký túc xá, có vấn đề thì tìm quản lý. Một lúc sau, Tô Văn đã về. Quản lý nói, nếu cửa hỏng thì đến ký túc xá trắng ở tạm một đêm. Ngày mai sẽ có người đến sửa cửa. Ký túc xá trắng chắc chắn là chỉ ký túc xá đã bị tiêu diệt. Đừng quên quy tắc trong ký túc xá đã bị tiêu diệt. Không được ăn đồ ở trong ký túc xá bị tiêu diệt, cũng không được nói chuyện với người trong đó. Lên dây cót tinh thần mấy phút. Chúng tôi gõ cửa ký túc xá trắng. Hoan nghênh. Người bên trong không hề hỏi chúng tôi tại sao lại đến, mà trực tiếp chào đón nồng nhiệt. Không ai trong chúng tôi nói gì, đi vào trong. Khát rồi phải không? Uống chút nước đi. Có một người đưa cho tôi một cốc chất lỏng màu đỏ không rõ là gì. Cái này nhìn là biết không uống được rồi. Tôi không nhận. Bây giờ tôi lo lắng nhất là Lý Hân. Cậu ta nói nhiều mà lại không thông minh cho lắm. Tuyệt đối đừng xảy ra chuyện gì nhé. Cho đến khi tôi liếc nhìn Lý Hân, tôi mới biết mình đã nghĩ nhiều rồi. Không biết từ lúc nào, Lý Hân đã dùng băng keo trong dán chặt miệng mình lại. Không chỉ không thể ăn gì, mà ngay cả nói cũng không nói được. Tôi chỉ muốn nói 666 thôi. Không ngờ người thông minh nhất ở đây lại là Lý Hân. Đến giờ kiểm tra phòng, cửa ký túc xá trắng nơi chúng tôi đang ở không hề bị gõ. Người kiểm tra phòng không kiểm tra ký túc xá trắng, loáng thoáng nghe thấy lại có ký túc xá có nội gián, đã mở cửa. Ở ký túc xá trắng một đêm, thực ra cũng ổn, chỉ cần không nói chuyện, không ăn uống là được. Trong đêm, tôi nghe có người nói chuyện với mình. Cậu ngủ rồi à? Tôi lơ mơ vừa định trả lời, thì đột nhiên giật mình, không được nói chuyện với người trong ký túc xá trắng. Trong bóng tối, tôi lờ mờ thấy một người khác đang ngồi xổm bên cạnh Đào Nhiên, hỏi Đào Nhiên đã ngủ chưa. Đào Nhiên ngốc nghếch chắc chắn sẽ trả lời. Thế là trước khi Đào Nhiên kịp trả lời, tôi đã hỏi Đào Nhiên một câu khác. Đào Nhiên, cậu yêu thầm tôi à? Phải. Thế là Đào Nhiên đã nói chuyện với tôi. Người ngồi xổm bên cạnh Đào Nhiên đã lườm tôi một cái trong bóng tối. Nửa đêm sau tôi không dám ngủ, thức trắng cho đến khi trời sáng. Hôm nay là ngày thứ 4, phe trung lập của chúng tôi có một nhiệm vụ vô cùng quan trọng, đó là tìm hiểu rõ ngày thứ 5 nên trốn khỏi trường vào lúc nào. Thời gian không còn nhiều nữa, nếu không thể nắm bắt ngày cuối cùng này, phe trung lập của chúng tôi coi như toàn quân bị diệt. Tôi đến nhà vệ sinh tìm thông tin. Tô Văn đến phòng tự học. Trước đây tôi đã từng tìm thấy thông tin trong nhà vệ sinh, nên khá quen thuộc. Tô Văn đầu óc thông minh, đến phòng tự học không dễ bị lừa. Còn chúng tôi thì sao? Các cậu đến thư viện trốn đi, chỉ cần đảm bảo an toàn là được. Sao không giao nhiệm vụ cho tôi? Có phải là coi thường tôi không? Lý Hân chỉ vào mũi Tô Văn nói. Tôi nói cho cậu biết, tôi thích cái kiểu cậu coi thường tôi đấy. Cứ như vậy, chúng tôi mỗi người một việc. Từ khi ký túc xá chia làm hai phe, sự giao tiếp giữa hai phe chúng tôi đã ít đi rõ rệt. Nhưng đây cũng là chuyện không thể tránh khỏi, dù sao thì không cùng tần số không nói chuyện được. Hoàng Tinh Du cũng có chút muốn gia nhập phe trung lập của chúng tôi, nhưng không biết có phải vì ngại nên không nói ra không. Chưa bao giờ đề cập với chúng tôi, thực ra cậu ấy nên dũng cảm hơn một chút. Đôi khi bỏ lỡ chính là bỏ lỡ. Nhưng tôi cũng sẽ không chủ động mời cậu ấy tham gia, vì tôi cũng không biết con đường mình đang đi có phải là con đường đúng đắn không. Đường đời là do chính mình lựa chọn. Nếu tôi sai, tôi không hối hận. Tôi cũng hy vọng cậu ấy không hối hận. Vừa đến thư viện, tôi liền đi về phía nhà vệ sinh. Ở trong nhà vệ sinh nửa tiếng, cũng không có ai bắt chuyện với tôi. Người đâu rồi? Nói chuyện đi chứ, công việc bận rộn đến vậy sao? Tôi đổi sang nhà vệ sinh tầng khác, lại ở đó nửa tiếng, vẫn không có ai nói chuyện với tôi. Tôi thất vọng quay lại chỗ Lý Hân và Đào Nhiên. Sau khi tôi ngồi xuống, Lý Hân nhắn tin cho tôi. Tôi lấy được thông tin rồi. Được đấy, sau đó Tô Văn kéo tôi vào một nhóm mới. Tên nhóm là phe trung lập. Tôi hỏi Lý Hân trong nhóm làm sao lấy được thông tin. Có người mượn giấy vệ sinh của tôi đưa hết cả gói giấy cho người đó. Sau đó người đó trả lại. Tôi mở ra xem, mỗi tờ giấy đều có chữ. Cả quá trình cậu không nói gì chứ? Người ta chỉ mượn giấy của tôi thôi mà. Tôi phải nói gì chứ? Nói là không cho mượn à? Tôi có keo kiệt đến thế đâu. Thông tin là gì? Có thể đi ngắm trăng lúc 4 giờ sáng. May mắn thì bầy sói sẽ lơi lỏng cảnh giác. Ngày xưa, có 3 anh em đứng thành một hàng. Người anh em ở giữa chết rồi. Những người anh em bên cạnh cười ha hả. Người anh em ở giữa không vui, lại đâm chết một người anh em nữa. Còn một người anh em đã chạy thoát. Bầy sói rất nhạy cảm với mùi thức ăn mà bạn ăn. Có lẽ bạn có cách.
Cách gì? Không biết, trên giấy không viết. Gói giấy của cậu chỉ có 3 tờ thôi à? Cậu gặp phải gian thương nào rồi à? Có khi nào là tôi đã dùng rồi không? Hôm nay các cậu đã ăn sáng chưa? Hỏi cái này làm gì? Hôm nay tất cả mọi người không được ăn uống gì nữa. Tại sao? Không ăn cơm tôi sẽ chết mất. Bầy sói chắc chắn là chỉ một loại nguy hiểm nào đó, mà chúng lại nhạy cảm với mùi thức ăn mà chúng ta ăn, vì chúng ta không biết dùng cách gì để đối phó. Vậy thì không ăn gì cả. Tuyệt vời. Tô Văn đúng là tiểu gia cát. Phần giải đố tiếp theo cứ giao cho Tô Văn thôi, hẹ hẹ. Buổi chiều, mọi người trong ký túc xá của chúng tôi đều đến thư viện. May mà đến sớm, chiếm được chỗ ngồi. Hàn Duyệt và Hoàng Tinh Du ngồi khá gần chúng tôi. Tô Văn gửi một tin nhắn trong nhóm. Thông tin trong nhóm của chúng ta không được chia sẻ với bất kỳ ai khác, kể cả Hàn Duyệt và Hoàng Tinh Du. Lý lẽ tôi đều hiểu, bây giờ lợi ích của phe trung lập chúng tôi đã không còn thống nhất với phe quy tắc nữa. Mặc dù chưa xảy ra xung đột lợi ích, nhưng con người mà, giống như dù trước đây tôi và Hàn Duyệt có mối quan hệ tốt đến thế, bây giờ chẳng phải vẫn kiên định đứng về phía đội của mình sao? Bây giờ chỉ chờ Tô Văn phân tích ra thời gian. Tô Văn lại gửi một tin nhắn nữa. Khởi hành lúc 4 giờ sáng ngày thứ 5. Tiếp theo, Tô Văn bắt đầu giải thích cho chúng tôi tại sao lại khởi hành lúc 4 giờ sáng. Bầy sói chỉ một loại nguy hiểm nào đó, cụ thể là gì thì tôi không biết. Thông tin nói rằng 4 giờ sáng có thể đi ngắm trăng. May mắn thì bầy sói sẽ lơi lỏng cảnh giác. Thế nào là may mắn? Sự may mắn hay xui xẻo đều có xác suất. Theo quy tắc, chúng ta phải ở lại trường 7 ngày. Trong 7 ngày đó, nếu có ngày bầy sói lơi lỏng cảnh giác thì xác suất đã xuất hiện, cũng tức là may mắn. Quan trọng là ngày nào bầy sói sẽ lơi lỏng cảnh giác. Còn nhớ con số chạy trốn là mấy không? Là số 5. Đúng vậy, số 5 đã chạy trốn. Ngày thứ 5 chính là xác suất 1/7 đó, cũng tức là may mắn. Thời khắc bầy sói lơi lỏng cảnh giác, chuyện người anh em ở giữa, tôi không hiểu ý nghĩa là gì. Không sao, có lẽ đó chỉ là một lựa chọn gây nhiễu thôi. Kệ đi, tôi muốn trốn thoát lắm rồi. Nếu chúng tôi không nhận được thông tin trốn thoát vào ngày thứ 5, vậy thì thông tin mà Lý Hân cung cấp sẽ chẳng có ý nghĩa gì. Chúng tôi thực sự rất may mắn, trong sự ngẫu nhiên của thông tin được cung cấp, lại thu thập được những thông tin có thể ghép thành con đường sống. Theo phân tích của Tô Văn, lần này quy tắc chúng tôi phải phá bỏ là không được ra khỏi ký túc xá sau 12 giờ đêm, phải đợi đến trời sáng mới được. Sau khi rời khỏi thư viện, Hàn Duyệt hỏi chúng tôi có về ký túc xá cùng nhau không. Được thôi, chúng tôi không có ý kiến. Tôi biết đây là lần cuối cùng chúng tôi và họ cùng nhau về ký túc xá. Chúng tôi không hề hay biết Hàn Duyệt và Hoàng Tinh Du đã không còn được tính vào chúng tôi nữa. Bây giờ họ là họ. Bước vào ký túc xá, đập vào mắt là một dãy cửa màu trắng, trông có vẻ rất thê lương. May mắn là cửa ký túc xá của chúng tôi vẫn kiên cường bất khuất. Cửa đã được sửa xong. Sau khi vào ký túc xá, mọi người đều nhìn vào điện thoại, không ai nói gì, cho đến lúc kiểm tra phòng. May mà Hàn Duyệt và Hoàng Tinh Du không mở cửa. Càng về sau, tôi càng không tin tưởng Hàn Duyệt và Hoàng Tinh Du. Sau khi kiểm tra phòng xong, Đào Nhiên hét lên một tiếng, Chó ở ngoài. tôi nhìn Đào Nhiên một cách kỳ lạ. Đùa thôi mà. Tôi biết, Đào Nhiên cũng đã không còn tin tưởng Hàn Duyệt và Hoàng Tinh Du nữa. Vài giờ nữa là phải trốn thoát rồi. Có thành công hay không, trong lòng tôi không chắc chắn. Lỡ như người trong nhà vệ sinh lừa chúng tôi thì sao? Tôi ngày càng lo lắng bất an. Tô Văn và những người khác cũng đã tỉnh, ngoài một chiếc điện thoại. Chúng tôi không mang theo gì cả. Tôi sắp mở cửa đây, các cậu tranh thủ chuẩn bị tâm lý đi. Tôi lén lút mở cửa. Bên ngoài không có gì cả. Chúng tôi ra ngoài rồi đóng cửa lại. Chính vào khoảnh khắc này, Hàn Duyệt và Hoàng Tinh Du hoàn toàn không còn liên quan gì đến chúng tôi nữa. Chúng tôi rời khỏi ký túc xá trong khuôn viên trường rất yên tĩnh. Khác với mấy ngày trước, sự yên tĩnh lúc này không phải là sự tĩnh lặng đến ngạt thở, mà là sự yên bình khiến tôi cảm thấy an lòng. Đi rồi sẽ không bao giờ trở lại nữa. Chúng tôi đi về phía cổng trường. Cổng lớn đang mở toang. Ai đi trước? Thế là 4 người chúng tôi đứng dàn hàng ngang trước cổng trường. Tôi đến 1, 2, 3, chúng ta cùng đi. 1, 2, 3, chúng tôi ra ngoài rồi. Không có chuyện gì xảy ra cả. Đi đến bến xe. Đến bến xe, tâm trạng của chúng tôi lại nặng trĩu. Trong bến xe có 3 chiếc xe buýt. Xe buýt số 16, 17 và 18. Số 17 không được đi, chắc chắn là một trong 2 chiếc còn lại. Chờ đã, tôi hiểu rồi. Hiểu gì cơ? Xe buýt số 16 và 18, chỉ có một chiếc là đúng. Lên nhầm xe buýt cũng vẫn sẽ chết. Ngày xưa có 3 anh em đứng thành một hàng. Người anh em ở giữa chết rồi. Những người anh em bên cạnh cười ha hả. Người anh em ở giữa không vui, lại đâm chết một người anh em nữa. Còn một người anh em đã chạy mất. Xe buýt số 17 chính là người anh em ở giữa. Chắc là như vậy. Vậy chúng ta lên xe nào? Thông tin không đủ, tôi cũng không biết. Biết thế tôi đã đi vệ sinh thêm vài lần nữa. Vô dụng thôi, tôi đi 180 lần một ngày mà có ai nói gì đâu. Chúng ta đi được đến bước này đã không dễ dàng gì rồi. Ác quỷ nói đúng, tiếp theo cứ xem số phận thôi. Tôi chọn số 16. Tô Văn và Đào Nhiên chọn xe buýt số 16. Tôi và Lý Hân chọn số 18. Cũng tốt. Ít nhất trong chúng ta cũng có 2 người sống sót. Cũng chưa chắc đâu. Lỡ như người trong nhà vệ sinh lừa chúng ta thì chúng ta đều tạch. Xì, xui xẻo chết đi được. Đào Nhiên, nếu cậu may mắn sống sót, nhất định phải quản cái miệng của mình lại. Nếu không sớm muộn gì cũng có người không nhịn được muốn tác cậu. Được, biết đâu chúng ta đều sống sót thì sao? Dù sao cậu cũng nói manh mối về anh em là để gây nhiễu mà. Cứ như vậy, chúng tôi mỗi người lên một chiếc xe buýt. 5 giờ sáng, xe buýt khởi động. Tô Văn gửi một tin nhắn trong phe trung lập. Ngủ một giấc đi, ngủ rồi thì dù sống hay chết cũng sẽ nhẹ nhõm hơn. Được, bảo trọng. Tôi bị đè tỉnh giấc. Tôi mở mắt ra,
chỉ thấy Lý Hân đang ngủ gục trên vai tôi. Chúng ta sống rồi, Lý Hân, chúng ta sống rồi. Tôi gọi Lý Hân dậy. Thật à? Ha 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 ha. Lý Hân gào lên mấy tiếng. Lúc này, chúng tôi đang ngồi trên ghế ở bến xe buýt của trường. Những người đang chờ xe buýt xung quanh nhìn chúng tôi với ánh mắt như nhìn kẻ điên. Chúng tôi không quan tâm. Sau cơn phấn khích, tôi nhớ đến Tô Văn và Đào Nhiên, còn có Hàn Duyệt và Hoàng Tinh Du. Tô Văn đã đưa chúng ta ra ngoài, nhưng chính cậu ấy lại không thể thoát ra được. Đến trường xem thử đi, biết đâu họ đã về rồi. Đi đến cổng trường của chúng tôi, lại là một khung cảnh hoang tàn. Tôi vội vàng níu đại một người hỏi, trường học ở đây đâu rồi? Người qua đường nhìn tôi với vẻ nghi hoặc. Làm gì có trường học nào? Chúng ta bị đưa đến đâu vậy? Đây là thành phố Bi, các cậu còn có thể ở đâu nữa? Đúng là khó hiểu. Người qua đường mắng chúng tôi một câu rồi bỏ đi. Thành phố Bi không có vấn đề gì. Ở đây mọi thứ đều bình thường, ngoại trừ việc trường học đã biến mất. Điện thoại reo. Là mẹ tôi gọi. Mày chết dí ở đâu rồi? Điện thoại cũng không nghe. Giáo viên chủ nhiệm gọi điện cho mẹ, nói hôm qua mày không về ký túc xá. Mày còn muốn đi học nữa không? Còn cái bạn tên Lý Hân đó, có phải ở cùng với mày không? Hai đứa bay chết dí đi đâu chơi rồi? Trường học. Trường con ở đâu à? Mày uống bao nhiêu rồi? Tự bắt xe về trường đại học ca đi. Đại học ca? Chúng ta học ở đó à? Tôi hỏi Lý Hân. Chắc là vậy. Chúng tôi bắt xe đến đại học ca. Vẫn là ngôi trường quen thuộc, chỉ là những người bên trong đều là những gương mặt xa lạ. Chúng tôi về ký túc xá. Trong ký túc xá có 4 bạn cùng phòng, nhưng không phải Hàn Duyệt, Tô Văn, Hoàng Tinh Du và Đào Nhiên. Tô Văn và Đào Nhiên đâu? Hả? Tô gì? Đào Nhiên là ai? Một bạn cùng phòng khác đi tới hỏi tôi. Ác quỷ, cậu dẫn Lý Hân đi đâu chơi vậy? Còn không về ký túc xá nữa, cứ tưởng các cậu mất tích rồi. Đúng là không nghĩa khí gì cả. Lần sau nhớ dụ tôi với. Lý Hân nhìn tôi một cái rồi hỏi. Họ có vẻ thân với chúng ta lắm. Đừng hỏi nữa, cũng đừng nói nhiều. Không muốn bị coi là kẻ điên thì phải tuân thủ quy tắc mới. Trong đầu tôi bỗng vang lên một câu nói, hòa nhập với mọi người và đừng kể chuyện đó với bất kỳ ai.